Kính thưa thầy trụ trì bổn sư của con, kính thưa tất cả quý vị Phật tử. Thôi lần tôi không biết nói gì nhưng mà bắt đầu á thì thường cái truyền thống của cái dòng của mình á là chư Phật Bồ Tát. Kính thưa chư Phật Bồ Tát, kính thưa chư Tổ, kính thưa thầy bổn sư. Con xin chia sẻ với Phật tử những cái gì mà con nghĩ trong đầu rồi bây giờ. So let me translate. He started, and I said, in our lineage, we start with our tradition. We start with all Buddhas and Bodhisattvas, and venerable teacher, and so on. Thì tôi chỉ xin chia sẻ với Phật tử là chúng ta đôi khi theo đạo Phật nhưng mà có những lúc chúng ta hơi rất là tin, có lúc chúng ta hơi nghi ngờ, tức là mình làm cái gì Phật biết hay không, mình hỏi cái gì Phật có cho hay không, mình có thực hành được hay không. Cho nên mình lúc nào trong bụng cũng có một xíu hơi có cái nghi ngờ. When we cultivate Buddhism, we were not sure. We wonder if the Buddha is helping us. Is the Buddha listening to us? Does they pay attention to us? Are we going to get what we want? So there's always a little bit of doubt in our mind. Thì tới bây giờ tôi nhớ lại là hồi tôi mới ra tù cải tạo năm 80 đó, thì tôi gặp ông thầy già. Tôi không biết ông đó nhưng mà thấy ngồi cái tướng rất đẹp thì tôi vô tôi quen. Thì té ra là cái chùa của Bồ Tát Công Đức. When after I got out of the labor camp in Vietnam, I came to a temple. I saw a monk sitting there adoring away. So that's why I liked it. So I went to the temple. I later found out it's a temple of my Grandmaster, Venerable Quảng Đức, the burning monk. Thầy đó bây giờ ông chết rồi, nhưng mà tôi chỉ học được ông một câu. Bây giờ tôi thấy đúng là ông nói chung với tôi và nhiều người đến xung quanh nói là bé chưa có biết không, Phật cái Bồ Tát rất là từ bi, mình xin cái gì cũng cho đó. Mà mấy chú chưa thấy, mấy chú hỏi, mấy chú nói là không cho, mấy chú nghi cái này nọ, chứ từ từ mấy chú thấy. Bây giờ tôi thấy là tôi tới nay tuổi rồi, thì tôi theo đạo Phật từ năm 75 tới bây giờ, tôi thấy đúng, ông thầy đã nói đúng. And that Venerable Quảng Đức has long since passed away, but he taught me something that I found to be very true. One thing I learned from him is that he says you should have faith in the Buddhas, because whatever you ask of them, they will give them to you. They will grant your wishes. And now, 20 years later, bao nhiêu năm rồi? So 30 years later, I realized that to be completely true, totally true. Chẳng hạn như đó tôi không biết Phật là gì hết, thì tôi thấy niệm Phật 10 tiếng rồi đi theo đạo Phật, biết Phật A Di Đà. Mỗi đêm tôi lấy ngón tay rồi niệm 10 tiếng. 3 tháng sau Đức Phật đến với tôi trong giấc mơ dạy. For example, in the labor camp, I knew nothing about Buddhism, and I was taught out of my darkest moments that put your faith in the Buddha and recite the Buddha's name 10 times, and he'll take care of you. So that's why I did. I recited his name 10 times by using my 10 fingers every single day. That's it. And I did that, and after 3 months, he appeared in my dream. Đức Phật là lấy y trùm lên người tôi, đưa đẩy cho tôi gặp những người giỏi, những kinh Lăng Nghiêm, kinh Pháp Hoa, kinh Bát Nhã Tâm Kinh, kinh Nguyên Giác, mà gặp những ông thầy đã có học trường Phật học ra, mà đa số là đi bắt hết, nhưng mà ông đó còn ở lại một cái trại tôi hoài. Khi tôi về thì gặp dạy tôi, rồi ra ngoài đời đưa đẩy tới ngày hôm nay tôi xuất gia. Thì bây giờ tôi nghĩ là quá trình đó là Đức Phật không có bỏ mình, Tác Quan Âm không có bỏ mình với đứa con mà mình cầu người mẹ sẽ giúp. And after that, within the labor camp, I was introduced to the Mahayana Sutras, the Shrangama Sutra, the Lotus Sutra, the Lankavatara Sutra,
All those are big sutras in Mahayana, and was taught by some monks who receive formal training in Buddhism, the Buddhist teachings, and then after that it continued and until to this point. Và cái điều tôi muốn chia sẻ quý vị là thế này, là mình không có ai giống ai hết, anh em, chị em, cha mẹ, con cái, không có ai giống ai, bởi vì cái nghiệp mình khác, mình nghĩ khác, cho nên Đức Phật phản ứng với mình khác. Có người tới sớm hơn, có người dạy trễ hơn, có người nhận cái sự dạy dỗ của Đức Phật khác hơn. Vì cái nghiệp của mình nó khác cho nên không có giống, cho nên mình nghi ngờ thật sự là được giúp hết. Nếu quý vị tin tưởng và tuyệt đối tin vào, đi một con đường đó, trước sau gì những cái điều ước nguyện của mình, những cái khó khăn của mình, Đức Phật sẽ biết hết và giúp hết. And it turns out that each person is different. Each person's conditions are different. Even within the family, your own brothers and sisters are different. And therefore, the responses, the help that you receive from the Buddhas and Bodhisattvas are different. It's a matter of having firm faith, and eventually you get what you wish. Chẳng hạn như cái bằng chứng mà xác thực nhất và rõ ràng nhất mà không ai chối cãi được là ngày hôm qua có gia đình của bác này, bác còn phía sau đó, tới đây bữa triển lãm xá lợi thì tôi nói với bác về xá lợi thôi, tôi không nghĩ là bác trở lại, nhưng mà bác có lòng tin, bác trở lại mấy ngày sau khi hết triển lãm rồi bác tới. Tôi cho 3 người, bác với người con trai với cô con gái, 3 người mỗi người một ngôi xá lợi não Đức Phật từ Miến Điện, đưa người ta đi Miến Điện, người ta cho thôi. For example, there's a recent happening. Something recently happened. We just finished our relics exhibition for 2015, the New Year's. And on the last day, these ladies and her family who sat in the back here today came, and they were the last visitors on the very last night. And so I met with them, and I gave them 3 shares. I offered them the brain shares from the Buddha, one for the lady, one for her daughter, and one for her husband, right? And con gái hay là con dâu? Tôi có rất nhiều mà tôi không có ai tôi phải cho là tại vì tôi không biết cái gì, cái nghiệp thế nào tôi đâu có biết đâu, cho tầm bậy thì tôi trách nhiệm, cho nên tôi không có cho. Mấy người đã tới rất là nhiều người hỏi tôi nói cái đây không phải là muối hột, phải đất cục, cái gì tới là ai cũng đưa, tại vì tôi không biết cái gì thế nào thì đưa tầm bậy, tôi không có dám đưa. Nếu cái gì có lòng thành thì tôi sẽ cho. Thì gia đình bác này mấy ngày sau lại xin nữa thì tôi thấy cái gì tôi cho. And these shares, these relics from Myanmar, they were offered to me recently. Don't think that I give out the shares indiscriminately. I am very picky as to how I give them to. Why is that? Because you need to have sincerity, prove your sincerity before I feel comfortable granting you guardianship of the shares. So, it turns out these folks came back 2 days later, and that's when I decided to give them relics. Cái điều đó tôi không biết làm sao tôi cắt tỉa, nhưng mà làm như là tôi có cái cảm giác. Instinctively, you just know. I just know who to give it to. A lot of people ask for shares, but I said, I'm sorry, I don't give them out. Cũng như có một vị tu sĩ đã xuất gia rồi, mà tới đây đi rất xa, tới đây tôi không nói thành phố nào, mà đi rất xa tới đây, đi cả 2-3 tiếng. Và ông ấy nói ông ấy mổ tim hết 10 lần nữa. Tôi cũng mổ 2 lần, mà ông khoe mổ 10 lần ông hơn tôi. For example, they're doing a last exhibit. There is a monk who came from very far, a 2 hours drive one way, and he came and he talked to me, and he said, I have a heart surgery for 10 times already. And he said, wow, 10 times. I only had 2, so yours is pretty bad. Ông xin tôi không cho.
And that monk asked me for shares and I refused. I wouldn't give them to him. Tôi rất là lái rất xa, thầy cho tôi nói không, tôi không trả lời, nhưng mà các nghĩa ổng nghe nói chưa được đâu thầy, tôi không cho. Nhưng mà bà cụ này á, ngày hôm kia trở lại đây, tôi cho cả gia đình, ba mẹ con mỗi người thôi. 2 ngày sau bà trở lại, cái bà sinh thành 3, tức là 2 viên tiền lớn hơn như vậy luôn. So, thấy cái phước của bà này. So I turned that monk down, but then I decided to give the shares to this family, this lady's family, and it turns out 2 days later she came back, and her shares she get 2 more shares that they were multiplied, even bigger than the original shares I gave her. Quý vị thấy thế là rất là màu nhiệm, là tôi cho bà ấy là cái màu nâu, cái màu tím mà mình học trò xưa mình viết tập đó, mà khi nó sinh 2 viên con màu trà, mà mình pha trà, nên mình hỏi sao lợi ở đâu tôi không biết. Jane Scholars, there's a question here. XianChi's has a question. Hôm qua thì có cô Quảng Ngân cũng nói là thầy đúng, thầy đưa đúng người, các bạn này phước dữ lắm. Cô Quảng Ngân hôm qua cũng có nói, mà tôi đâu có biết bà này đâu, lần đầu tiên tôi biết thôi. Với thứ hai là tôi rất là ấn tượng khi mà trong cái lúc nói chuyện bà nói vô tình thôi. Anh nói là tôi nay 80 tuổi rồi, chồng tôi 88 tuổi, chết 2 năm rồi. Nhưng mà tôi nghĩ lại là trong thời gian sống với ổng thì chưa bao giờ dùng cái lời nào hỗn với nhau. Như thấy rõ hơn người tu không? Giờ hỗn với người chồng mình, một người chồng thương, mà đa số đường bà là chồng thương là hỗn. Đòi đủ thứ, đòi kia đủ thứ. Bà nói là không bao giờ dám hỗn với chồng. So those of you who think of getting shares, you need to give him a sob story. The story worked for him is that she told him that her husband was now 88 years old, and they've been together for all this time. And she says that she's proud of the fact that she never said anything that's disrespectful towards him. That's what stuck in his mind. That's why he decided to give them shares. See, the tricks you need to know. Những cái bí mật quý vị phải biết để mà xin xá lời, nói đúng, kể chuyện đúng. Nên ông thầy ông tin ngay lập tức, all you have to do is give them sob stories, and he'll give you shares. Thành ra tôi mới có cái kết luận lại là dầu mình sống cuộc sống của mình đối với chồng, với con, anh em, bạn bè, thì cũng từ trong cái tâm mình ra, từ cái sự tôn kính, không có hỗn hào, không có ăn hiếp người ta, mình hy sinh cá nhân mình, thì đó là mình tu rồi. Mình làm những cái điều đúng vậy rồi thì cái xá lợi là cái gì, là cái nó tỏ cho cái người xung quanh thấy rằng, cũng như hồi xưa mà người ta nói đeo cẩm thạch rồi đeo này kia nước đó, mà mình xui thì nó đục, nó dơ đó, thì rõ ràng nó phản ứng theo cái tâm của mình thôi chứ cái gì đâu. Cho nên quý vị đối với gia đình mà đàng hoàng như vậy cũng là tu thôi. Phật cũng vậy thôi, chứ Phật đâu biểu mình lấn người ta, là mình của người ta, mình cá nhân mình cao hơn chồng hơn con mình không có hy sinh, đâu phải là tu đâu. Cho nên khi là bà ấy đưa xá lợi ra, tôi rất là mừng, là tôi đưa đúng người. Và tôi còn có một cái tháp duy nhất thôi, tháp rất là đẹp, thầy cho tôi cách đây 2 năm rồi, mà thấy bà đựng trong cái ly, tôi chạy tôi cút xá lợi tôi ra, tôi đưa luôn cái tháp cho bà luôn. Tôi mất, tôi cười với em tôi, hôm qua tôi gọi điện thoại Việt Nam, tôi nói là tao mất với bà 3 người xá lợi, là mất luôn cái tháp của tao nữa, còn cái tháp duy nhất mất luôn. Nhưng mà tôi rất là so I was so impressed that I said, wow, that's a proper way to treat your husband. Thầy thêm cái này nữa, đó là cái đạo của Phật giáo đó. Phật giáo nói là vợ phải nghe lời chồng. And let me add to this, the Buddha teaches that your wife has to listen to your husband. It's very old-fashioned, and that's what it is about. Nó có vẻ hơi là bảo thủ, rất xưa, nhưng mà thực ra là cái dạy như vậy. If you really understand the teaching, that's what it's about. Cái thì hiểu cái Phật pháp sẽ có cái thái độ như vậy. Anyway, so so he's not only do he lose 3 shares, he also decided, he was so impressed with her that he
he took his last stupa he has, I gave to him, and he emptied all the shares he has from that stupa, and he gave the stupa to her. Now he has no stupa left. Cái sự nói chuyện bữa nay tôi sẽ chia sẻ quý vị và kết luận một cái là quý vị làm những gì Phật dạy đó là quý vị cúng dường Phật đó. Thí dụ nhiều người hỏi tôi chứ sao lại cúng cái gì, thì tôi nói cúng những cái gì Phật dạy quý vị mà quý vị làm được, cái đó là cao quý nhất, chứ không phải hột xoàn hay là vàng hay là trái cây. Mà cái gì Phật dạy quý vị làm được thì ráng làm, thì cái đó là cúng dường. Thì xá lợi sẽ ở quý vị và sanh ra thêm. Và tôi mới ngộ ra là cái điều Phật dạy là đâu có gì đâu, là những cái điều chúng ta sống với nhau đó, đối với bạn bè, lối xóm, cha con, anh em, chồng vợ với nhau, làm cho tròn, mà đừng có lấy cái ta mình hơn người ta, thì Phật vui lòng rồi. Còn giải thoát hay cái gì đó là cái hạnh cao của mấy thầy nữa, thì mình chưa có tới, mà mình cư sĩ thì sống như trong năm giới, mà mình hạ cái cá nhân mình xuống, đó là mình cúng dường Phật rồi. So this lady has so many blessings that she has these responses so quickly. So the question you might ask is, how do you create blessings? To me, blessings is that the best kind of blessings is to follow the Buddha's teaching, to do what he teaches us to do. For example, you as lay people should be observing the 5 precepts. So keep the 5 precepts and minimize your ego. That is the best kind of blessings. Và một cái điều thứ hai tôi xin tán thán cái cụ này là khi tôi gặp cụ già, tôi khinh thường là chắc bà không biết ngồi viết già đâu. Thì té ra là vô bà ngồi viết già rất là đúng thế, là bà hỏi bà cho mình, hỏi ngồi bao lâu, tôi ngồi bao lâu cũng được, tức là ngồi thân tôi nữa. And another thing that was really outstanding from her part is that I found out that she can sit in full lotus. And so I asked her, your full lotus posture is correct. And at your age, how long can you sit in full lotus? And she says, as long as I want, without any pain. That is better than what I can do. Tóm tắt lại, xin kết luận quý vị là mình giữ 5 giới cho kỹ, để cúng dường Phật. Thứ hai là đừng khinh thường ai hết á, xung quanh biết là nhiều người hơn mình đừng có thấy mình giỏi là mình làm như vậy cho Phật không có vui. Xin hết. So in summary, I like to remind you that in order to plant blessings, the best way is to purify yourself by keeping precepts. And number 2, do not inflate your ego. Then that's the best way to practice Buddhism. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Ai thắc mắc gì và muốn hỏi gì thầy Hiền Trì không? Anyone has any question for Venerable XianChi? Very good. Rất là tốt. I'm very glad to hear it from him, from the horse's mouth. Thầy nghe rất là vui mừng khi thầy nghe thầy Hiền Trì nói những lời như vậy. Tu hành chỉ chừng nữa thôi. That's the basis of cultivation. The important thing is that when you practice the proper dharma, thì nếu như quý vị tu đúng pháp, okay. Number 1, you purify yourself. You are less greedy, less angry, and less stupid. Quý vị tu đúng đường đó, thì tự động sẽ bớt tham, bớt sân, bớt si. Notice I don't emphasize your knowledge or your skills in reciting the Buddha's name. Cái để ý thầy không nói về, không bàn tới cái tri kiến quý vị, cái hiểu biết quý vị, không bàn tới cái cách niệm Phật quý vị, niệm Phật hay là dở chừng nào. Okay, what's most important is that the best way to gauge your improvement
is by looking at how greedy you be, how less greedy you are, how less angry you are, and how less stupid you are. Là cách mà quý vị nhìn thấy tiến bộ của mình đó, là không có gì ngoài cái bớt tham, bớt sân, bớt si. I've seen too many monks and nuns. Thầy đã gặp biết bao nhiêu thầy với cô, very competent, rất là giỏi. Many of them are my Dharma brothers and sisters. Rất nhiều người là đệ tử xuất gia của Ngài Tiêu Hóa. And I have great respect for them. Thầy rất là kính phục họ. I respect the purity. Thầy rất là kính phục cái sự thanh tịnh của họ. That group, that hung disciple is very, very pure. Cái điều kiện họ giữ chữ hằng đó, là họ rất là thanh tịnh. Okay? You don't realize it at the CPTB, at the main training center for that group. Như Hoàng Ngọc Thành là cái nơi mà đào tạo nhân tài của họ. It's a place where they maintain purity. Cái chỗ đó chỗ rất là thanh tịnh. You go there, I went there, I was in a system for 4.5 years. I came out disappointed. Từ đó tu hệ thống đó 4 năm rưỡi. Rồi sau khi ra đi, sau 4 năm rưỡi ra đi rồi thì rất là thất vọng. Tại vì không biết gì về thiền. Because I was disappointed because I felt I learned nothing about meditation when that place is known to be a meditation training center. Rất thất vọng tại vì không biết gì về cái thiền đấy đó. Tại chỗ đó nổi tiếng đó, là cái nơi đào tạo nhân tài về thiền. But also I was disappointed because I knew nothing about Buddha recitation. Thầy cũng rất thất vọng tại vì không biết gì về cái niệm Phật hết đó. Tại vì đó là cái dòng của chánh pháp. Because that's the place where they are the guardians of the proper Dharma, the orthodox Buddhism. Okay, and now looking back, I realize that the most important thing that place has is that people over there are very pure. Bây giờ nhìn lại mới hiểu rằng cái chỗ đó cái căn bản quan trọng nhất của họ là cái thanh tịnh của họ. They observe precept, họ giữ giới rất là nghiêm khắc. They purely maintain precepts, and that's the foundation of reciting Buddha's name, of meditation, of tantric dharma. Cái đó, cái thanh tịnh và là cái căn bản của cái thiền, căn bản của niệm Phật, căn bản của cái mật tông. Without that foundation, you can recite the Buddha's name all you want. You know you get anywhere. Với thiếu căn bản đó, quý vị niệm Phật bao nhiêu kiếp nó cũng chừng đó thôi. You cannot make progress. Okay, so that I really have a lot of respect and admiration for that system. Rất là kính phục, khâm phục cái hệ thống đó. The one thing that I feel is could be improved, một cái mà có thể tiến bộ hơn is what XianChi's and I've been stressing to my students. Cái mà thầy nghĩ có thể tiến bộ hơn một tí là cái mà thầy đã nhấn mạnh với học trò của thầy. Okay? Just because you left from people doesn't mean you're above lay people. Mặc dù mình mặc áo người xuất gia không có nghĩa là mình giỏi hơn, là cao hơn người tại gia. Okay? It's not automatic. Cái đó không có tự động. Respect is earned, not given, just because of the clothes you wear. Cái sự kính trọng là do mình xứng đáng mới được kính trọng, chứ không phải vì mình mặc cái áo tự nhiên người ta kính trọng. Okay, and therefore I teach my students, and thầy dạy học trò của thầy. No matter how good you are, sau này cái vị giỏi chừng nào, no matter how much you know, sau này thầy cái vị biết bao nhiêu đó, nhưng mà no matter how strong your samadhi power, không cần biết sau này cái định lực cái vị cao hơn chừng nào. Doesn't matter how well you can recite the Buddha's name.
không cần biết cái việc cái thầy niệm Phật giỏi chừng nào. Okay, I don't care if how good you are, they are in the hands and eyes Dharma practice. Không cần biết họ sẽ giỏi về cái thủ nhãn, công phu thủ nhãn của họ. If they think highly of themselves, then they fail. They still don't understand orthodox Mahayana. Nếu như họ tự cao, họ nghĩ mình là đặc biệt, nghĩ mình giỏi hơn người, thì họ vẫn chưa hiểu cái tu hành Phật pháp là gì hết. Those are my admonition. Cái đó là thầy muốn dạy họ rất kỹ. So now I'm going to hear XianChi's say that, what his talk today. Ngày hôm nay thầy nghe cái thầy Hiền Trì nói như vậy, thầy rất là mừng. I'm very happy because in 2 years he understands that. Nội 2 năm thầy hiểu được như vậy. This is a very very good. He has potential. Cái người này có triển vọng. Okay. Yeah. Imagine how much more he will understand in just 1 more year or 20 more years. Không biết nếu quý vị tưởng tượng sau này vài năm nữa, 10 năm nữa mà ông hiểu bao nhiêu, 2 năm mà hiểu được như vậy là quá giỏi. You understand that in just 2 years time, I think you're not bad. Okay? Tu là để bớt kinh ngạc, không phải để ngày nghĩ mình càng giỏi. You cultivate in order to reduce your ego, not to inflate it. Okay? Be careful. Cẩn thận chuyện đó. Yeah. Just because you do something well, it doesn't matter. Quý vị có cái khả năng làm gì đó, khả năng niệm Phật, khả năng thiền, whether you can recite the Buddha's name very well, whether you can meditate very well, it's still no good unless you are humble. Thành ra mặc dù quý vị làm những chuyện đó được giỏi như nữa, nhưng mà quý vị mà tự cao tự đại là quý vị sẽ bị kẹt được, sẽ bị kẹt cứng. Không đi đâu cao, không đi đâu xa được đâu. You're selfish, you're egotistic, then you won't get very far. That's my experience. Đó là cái kinh nghiệm thầy biết. Okay? It's much more important to learn to be humble. Thành ra quan trọng nhất là phải hiểu, là giữ cái thanh tịnh, phải giữ cái khiêm tốn, and be pure. Okay? Okay. So any question? Ai thắc mắc gì không? And the other thing is that the reason that he's able to do that, cái chuyện khác quý vị không thấy được, lý do ông thầy này có thể tiến bộ như vậy được, because he has a lot of blessings, đã có rất nhiều phước. It takes a lot of blessings for you to be able to understand these things. Quý vị phải có phước mới nghe được cái lời nói này, có phước mới làm được những chuyện này. Yesterday I talked to someone who came and told me, ngày hôm qua có người tới nói chuyện với thầy. He says, this is the year, my year. So bad things are happening to me. Cô đã nói với thầy, năm này năm tuổi của con, thành ra nhiều chuyện xui xẻo nó xảy ra rồi. So many unlucky things happen already. Okay, and I don't know how I'm going to go through this year here. Sao không biết năm này, không biết có sống sót nổi là không. Okay, and so he says, what do I need to do? What can you do for me to help me? Anh mới hỏi thầy là, bà thầy giúp con được cái gì? I said, I can't do anything for you. Thầy nói, thầy rất tiếc, thầy không làm được gì cái gì hết. I don't know how to change luck. Thầy không biết cách nào mà đổi cái hên thành xui hết. Xui thành hên đó. Okay. You know, I'm just ordinary monk, thầy biết gì đâu. But I asked her,
Thì thầy hỏi ngược lại, why are you so angry? Tại sao cô nóng vậy, cô giận dữ vậy? Why are you so judgmental? Tại sao cô lại hay thích phê phán người ta vậy? She says, how do you know? Sao thầy biết được? Because of the way you look at me, I can tell right away you're judging me and you're angry already. Tại vì sao? Tại vì cái cách cô nhìn tôi biết ngay cô đang giận. Tôi biết ngay là cô đang phê phán tôi. Tôi đang ngồi đây, cô bị cô phê phán nữa. You barely meet me for a few minutes and you judge me already. Tức là có vài phút đã chỉ trích thầy, đã chê thầy rồi. Okay? And he said, that's true. He said, no only that. Này nó không phải như vậy không? Cô công nhận là đúng. Thầy biết tiếng đen của. But not only that, I said, not only just do you judge me, it's just not me, you judge everyone. Thầy nói không phải riêng cô là chỉ chê bai thầy không, mà thực ra cô chê bai tất cả mọi người. And I have proof. Thầy nói tôi có bằng cớ. I said, what proof do you have? How much you know about me? Sao mà thầy biết, có bằng cớ gì? Con mới nói chuyện với thầy lần đầu tiên, sao thầy biết được? He says, I assure you that you don't get along with anyone. Thầy nói tôi chắc chắn là cô không có thể giao dịch với ai, không có thích ai hết đó. Đúng không? Cả cuộc đời cô, now you're 36 years old. I know you don't get along with anyone at all in your entire life. Is that correct? Nói, chắc chắn là cô không có thích ai cả cuộc đời cô, có đúng không? Says, that's true. Cô nghe nó thấy đúng. And then she started crying. Nói là bắt đầu khóc. Because I love my mother. All I ask is my mother to love me. Con thương mẹ con dễ sợ. Con chỉ muốn mẹ con thương con. And yet we don't get along. Như là con không chịu bà được. I say yeah, because you criticize her. Nói tại vì sao vậy? Tại vì cô chỉ trích mẹ cô. Yeah, but you know, master, she goes to the temple and she come around and she goes home and she mistreats me. Tôi nói đúng thế, tại sao? Tại mẹ con thích tới chùa, về tới chùa xong về mắng giết con, hành hạ con, ngược đãi con. She comes back from the temple and then she mistreats me. She's unfair to me. My brother is everything. I have to do everything. Nói, em con á thì phải có quyền học, có quyền đi chơi, còn con phải làm việc hì hục ngày đêm. Whereas I have to work. He can go play. He can go to school. I cannot go to school. It's so unfair to me. Nó là tại sao mẹ con bất công như vậy? And I said, not only is she unfair to you, everyone else is also unfair to you, aren't they? Nó không phải riêng mẹ con mà tất cả mọi người đều là bất công với con, đúng không? Yeah. You see, I said, you have to stop judging people. Phải bớt phán xét người ta. Okay? You're unhappy because you choose to be unhappy. So you have to purify yourself. Nó bớt phê phán người ta. Mình khổ tại mình chọn khổ. Mình phải tự thanh tịnh hóa mình. If you pure and you humble, people will like you. Nếu mình thanh tịnh, mình khiêm tốn thì mọi người sẽ thích mình. Okay. That's what life is about. Cuộc sống là như vậy, biết sống là như vậy. It's not about how much money you have. Quan trọng là cái gì giàu, có, sang trọng, mà cái đạo đức của mình, cái nhân phẩm của mình. It's not how much money you have, how skilled you are. It's your character. Okay, your virtues. That's what it's about. Okay, and so I spent an hour with her, and she cried and cried and cried. Thành nói chuyện cô một tí nữa, hồi một cô khóc bù lu bù loa. And afterwards, I asked her, "You feel better?" Nó sau cùng thầy nói, bây giờ thấy nhẹ nhõm không? Then go home and be kinder to your two children. Thầy nói con về nhà đi, con phải nhẹ nhàng dịu dàng với con cái hơn một tí. What else? Không còn gì nữa. Thì nói Pháp cô nghe tiếng đồng hồ, I spoke Dharma to her for an hour.
and calm her down, and ask her to become less angry. And dạy nói pháp cho cô nghe cái đồng hồ khiến cô bớt giận dữ, thì biết tha thứ người ta. Okay, and I explained to her that you need to plant blessings, and là con phải trồng phước. Okay, con có phước á, thì con không thể nào khổ. When you bless, you cannot be unhappy. Just like look at these rich people, they have so much money, they can get what they want. Giống như những quý vị nhìn những người giàu có, người ta giàu Ấn Độ, ta muốn gì ta mua nấy. See? And so it's the same thing. You have blessing, you will not be unhappy. Vì thực sự mà có phước, không có gì mà khổ sở được. Okay. So how you plan blessing? Làm sao trồng phước bây giờ? I ask you, trước khi mình ngừng lại, làm sao trồng phước bây giờ thưa quý vị? Bây giờ quý vị, cái cô đó hỏi quý vị, sau khi biểu làm người ta khóc bù lu bù loa cái tí đồng hồ rồi đó, mới bắt chạy rồng nói xong mới chạy. So, I spoke to her, the more I spoke, the more she cried, the more the tears came out. So what do you do to close out? What do you advise her to plant her blessings? Giúp cô làm gì bây giờ? Hiền trí, có người nói tuần sau người ta tới hỏi con cái trường hợp người ta hỏi con khuyên người ta làm gì? What do you do nào? Remember, this woman has no money. Nhất là mình nhớ cái người này không có tiền gì hết đó. Okay, you cannot ask her to give money. Không cách nào biểu họ cúng dường được. Okay, what do you do? Bow to the Buddha, lạy Phật. Thầy khuyên con về lạy Phật. Rảnh lạy Phật, ngày lại 1 tiếng 2 tiếng đồng hồ. When you have some free time, bow to the Buddha 1 or 2 hours. Okay. It will erase your karmic retribution. Nó bớt cái nghiệp của con này, mà nó tạo phước con không thể tưởng tượng được. And it's going to give you so many blessings you can ever imagine. Nó dễ sợ như vậy. And I said, this is wonderful it is. How wonderful it is. Okay, you have to bow to the Buddhas. Quý vị phải lạy Phật. Con phải lạy Phật. And how do you know when you have enough blessings? Thì chừng nào con biết con đủ phước? Then you want to come to my temple. Then you want to cultivate with us. Lúc đó quý vị con sẽ muốn tới chùa này, tu cái chùa này. Cái chùa này nó cần rất nhiều phước mới tới được. It takes a lot of blessings to cultivate the proper Dharma. Okay? If you have blessings, you naturally be drawn to the proper Dharma. Cái gì mà có phước á, tự động quý vị sẽ bị cái chánh pháp nó lôi kéo tới. So natural. So don't complain, đừng có than. Don't say I'm special, treat me special. Đừng có tới chùa mà nói là thầy phải đối đãi con cái đàng hoàng, con người rất là đặc biệt, người rất là giỏi. Just plant your blessings. Có phước tự động sẽ được. Không cần hỏi cũng được. Không cần hỏi sẽ được trả lời nữa. So you don't have to ask. If you have the blessing, you'll be treated accordingly. Okay? And you'll be given shares. If not, don't bother asking. Nếu không đủ phước á, hỏi cũng không được cho rồi. I think that finally when XianChi's is beginning to understand that. Bây giờ thầy kia cũng ngài thấy rõ. I know deep in his heart, he's the one saying, the pastor has so many shares. How come he doesn't give them out at all? Thì chắc chắn là 2 năm này ông thầy trì cũng thắc mắc, ông thầy này, ông thầy trụ trì có rất nhiều xá lợi, có cả triệu xá lợi luôn, mà không nhất định không cho ai đó. Tại sao vậy? Not enough blessings yet, vẫn chưa đủ phước. Okay, alright, I end my Dharma talk here today. Sẽ ngừng lại đây ngày hôm nay. We take a few minute break and then we go back and do the lunch offering. Nghỉ vài phút, sau đây bắt đầu cúng ngọ. Yeah. Thank you.